Xin chào anh chị và các bạn. Em đến từ hệ thống siro Toàn Nguyễn, chi nhánh Thủ Đức. Em test cái bàn mixer Yamaha M10 cùng mic PCK 220 cho anh Sơn ở quận 9. Em test âm thanh trước rồi anh giới thiệu sản phẩm nha. Vì sao anh nhớ em thế này, thương nhớ đông đầy trong lòng mắt. Buổi chiều còn gặp nhau đây mà đêm đã nhớ như vậy. Em hỡi em có hiểu có hay, tình anh như núi cao biển rộng, gom bốn phương trời xây thành lũy. Biển trời nào mà không xanh thì xin em nhớ cho rằng em hiển nhiên chiếm ngự hồn anh. Em ơi, ngồi đây thương bóng thương hình, ngồi đây tớ tưởng riêng mình với niềm mơ ước vây quanh. Em ơi, ước gì mình là đôi chim, ước gì mình là sao đêm, hay là trăng rọi sáng đường hoa, để anh đưa đón em sớm chiều trên lối đi về không còn thiếu. Trọn đời mình gần bên nhau, tình yêu thêm sắc thêm màu, không còn lo thương nhớ người yêu. Em đang kết nối bằng dây Canon ở đường mic 1. Mình hát livestream thì mình ấn cái nút 48V này xuống. Đây là cái lỗ cắm micro không dây hoặc có dây. Còn insert này là cắm đạo cụ đàn ọc. Đây là cái gain lớn nhỏ. Đây là cái nút EQ. Khi mình bấm cái nút này xuống thì cái nút EQ này nó sẽ ăn với cái dàn này nha, ăn cái dàn EQ này. Rồi đây là trash, đây âm trung, âm bass. Hai cái này là AUX, cái này là echo của mic, cái này là ba lăng trái phải, cái này là mute. Khi mình ấn cái nút xuống này tắt mic nha. Cái này cần lớn nhỏ của mic. Ở đây có hai cái đường main out ra, mình main out bằng cái đường LR theo cái đường main, và cái đường main out ra bằng đường sub. Thì khi mình xài đường main thì mình ấn tất cả các nút main ở trên này xuống, tất cả có chữ main là mình ấn xuống hết nha, là mình xài đường main. Còn xài đường sub thì mình cấn hai cái lỗ sub này, xong mình ấn tất cả các nút sub này xuống, rồi mình chỉnh hai nút sub này lên là mình xài theo đường sub. Ở đây có dàn lượng equalizer 7 cần, 3 nút bên này là trash, ở đây là âm trung, 3 nút bên này là nút bass. Có 99 hiệu ứng. Khi mà mình chọn một chế độ nó chớp về mình ấn xuống là nó mới ăn chế độ không. Em đang xài chế độ vợt 11. Rồi đây là hai cái cổng LR này thì mình kết nối qua âm ly hoặc là kết nối dây livestream. Còn hai cái lỗ main out bằng Canon này thì mình kết nối qua đẩy. Em đang lấy nhạc ở cái đường số 7, số 8, ở cái đường line. Mình lấy nhạc bằng điện thoại. Thì tất cả ở trên này mình chỉnh cũng giống cái trang cái đường số 1. Ở đây là gain lớn nhỏ, EQ, trash, trung, bass, văn số, AUX. Echo nhạc là không lấy nha. Ba lăng trái phải, mute. Đây là cần lớn nhỏ của nhạc. Rồi, ok. Có những cái clip trước em đã đăng mấy bản mixer M10 rồi, anh có gì em tham khảo thêm nữa. Rồi ok. Ai quan tâm đến sản phẩm thì liên hệ với em theo số điện thoại 0935004347 hoặc đến trực tiếp tại cửa hàng 45/23 đường Chương Dương, khu phố 2, phường Liên Chiểu, quận Thủ Đức.